Không phải dao mổ giết người mà là vết thương nhiễm trùng. Giữa thế kỷ 19, 40 đến 50% bệnh nhân chết sau mổ vì bác sĩ không rửa tay, không khử trùng dụng cụ, và đa số không tin mầm bệnh vô hình. Bệnh viện khi ấy thường bốc mùi ẩm thấp và nhiễm trùng. Dao mổ dùng xong chỉ lau sơ rồi tiếp tục ca tiếp. Tôi kể về Joseph Lister, bác sĩ người Anh, dám đưa phenol, khi ấy gọi là axit carbonic, dùng khử mùi cống rãnh vào phòng mổ. Từ quyết định bị chê mùi phenol khó chịu, nguyên tắc sát trùng ra đời và mở đường cho an toàn người bệnh hiện đại. Thời ấy bệnh viện gọi cứu người, thực tế lại là nơi chờ chết. Nếu có mặt trong phòng mổ ở bệnh viện Hoàng gia Glasgow, thành phố công nghiệp của Scotland, khoảng năm 1865, tôi sẽ thấy bác sĩ không găng, bàn tay còn dính dịch từ ca trước, vội lau qua áo choàng rồi tiếp tục rạch lên cơ thể khác. Kết cục là 40 đến 50% bệnh nhân chết ngay sau mổ. Con số ấy khi ấy vẫn bị xem là bình thường ở nhiều khoa ngoại. Lister đọc kỹ các thí nghiệm của Louis Pasteur và nhận ra thủ phạm vô hình chính là vi khuẩn trong không khí, trên tay, trên dụng cụ. Ông thử phenol để rửa vết thương, ngâm dụng cụ và xịt nhẹ khắp phòng mổ. Ca kinh điển là cậu bé gãy xương hở. Gạc tẩm phenol được băng lại, mô hạt lên tốt, không nhiễm trùng và cậu phục hồi mà không cần cắt cụt. Năm 1867, Lister công bố trên tạp chí Lancet tử vong ở các ca điều trị tương tự giảm từ khoảng 47% xuống còn khoảng 15%. Mẫu thức lâm sàng dần thay đổi, làm sạch tay, trường mổ và dụng cụ trước khi rạch ra trở thành nghi thức bắt buộc. Tôi lặng người, những con số khô khan hóa ra là ranh giới sống chết của cả một thời kỳ. Đến hôm nay chỉ một động tác rửa tay cũng giữ lại bao sinh mạng. Từ mùi phenol hắc, một kỷ nguyên sạch sẽ bắt đầu. Chai phenol xịt lên không khí, bám mịn trên găng, dao, ga mổ. Mùi hắc khiến nhiều người xịt mũi, chế nhạo, nhưng chính lớp xương hóa chất mỏng ấy lại khử khuẩn phòng mổ, làm giảm nhiễm trùng, giảm sốt và hạ biến chứng sau mổ. Tôi nghiệm ra, đôi khi thứ bị chê là khó ngửi lại là chìa khóa cứu mạng, nên dữ liệu ủng hộ mũi của ta phải nhường chỗ cho chứng thực ở những năm 1860. Sự kháng cự không nhỏ, nhiều đồng nghiệp gọi Lister là kẻ tưới hóa chất lên bệnh nhân và tỏ ra ghê sợ mỗi khi ngửi thấy mùi phenol. Song kết quả tích lũy nói thay lời, vết mổ ít nhiễm trùng hơn, vết thương đóng nhanh hơn, thời gian nằm viện rút ngắn và gia đình bớt tang tóc. Từ sát trùng, nghĩa là sát trùng hậu kiểm, y học tiến tới vô trùng, chủ động, đun sôi, diệt khuẩn, che phủ trường mổ, mang găng vô trùng. Đầu những năm 1880, các bệnh viện châu Âu và sau đó tại Mỹ lần lượt chuẩn hóa quy trình, biến phòng mổ từ nơi ám ảnh thành nơi có hy vọng. Các báo cáo nội bộ bắt đầu thống nhất, các bước vệ sinh dán ngay lên cửa phòng mổ để không ai bỏ sót. Văn hóa làm sạch trước khi chạm dần thành thói quen nghề nghiệp bền bỉ. Khẩu trang, găng, áo choàng nay là tiêu chuẩn tối thiểu. Và từ chai phenol, tư duy phòng ngừa trở nên bản sắc. Có cần một thứ khó chịu mới cứu được bệnh nhân không? Một bên khẳng định phenol tạo sự khác biệt dựa trên số liệu theo dõi nhiều tháng. Bên kia nghi ngờ hiệu ứng tạm thời, cho rằng vài ca thuận lợi đã phóng đại kỳ vọng ở Glasgow và các trung tâm phẫu thuật. Nên câu hỏi còn đó, Lister là kẻ liều lĩnh hay người đặt viên gạch đầu cho an toàn người bệnh, và ta chọn đứng về phía nào? Bằng chứng thứ nhất đến từ Lancet năm 1867. Số liệu giảm tử vong và biến chứng được báo cáo qua hệ thống, theo dõi nhiều tháng, không phải vài trường hợp lẻ tẻ. Bằng chứng thứ hai đến từ các bệnh viện chậm áp dụng. Tỷ lệ nhiễm trùng hậu phẫu của họ tiếp tục cao và báo cáo nội bộ cho thấy nhiều ca tử vong tránh được. Hai hướng nhìn vẫn tồn tại, một bên thiên về dữ liệu kiểm soát, bên kia nghi ngờ sai số đo lường hoặc hiệu ứng Hap-Hock, tức con người cải thiện tạm thời chỉ vì biết mình đang bị quan sát. Ở bình diện thực hành, kết quả lặp lại tại nhiều nơi khiến khuẩn vô trùng trở thành nền tảng, vượt qua ưa ghét cá nhân. Nhật ký hội chẩn ghi mùi phenol khó chịu, nhưng mùi khó ưa rẻ hơn mùi tử vong. Một cách nói thẳng thắn của phẫu thuật viên. Đổi thói quen luôn khó hơn đổi công cụ. Từ tranh cãi tiêu chuẩn được sinh ra và bám rễ.
khoa học có giá trị cứu được con người. Chai phenol H mùi từng biến một phòng mổ thành nỗi ám ảnh, thành nơi an toàn. Nếu tôi ở thời ấy, tôi có dám làm điều bị cười nhạo chỉ vì dữ liệu nói đúng. Hôm nay, WHO và Bộ Y tế Việt Nam coi kiểm soát nhiễm khuẩn là trụ cột an toàn người bệnh trong mọi bệnh viện. Mời theo dõi tập sau, hung thủ vô hình mang tên sai sót y khoa.